Nụ cười tươi của Ngọc Miu khi bị đề nghị mức án cao nhất 16 năm tù. Văn Kính Dương cùng với 4 đồng phạm bị đề nghị mức án tử hình. Ngày hôm nay, ngày 23 tháng 7, thì Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Văn Kính Dương cùng với các đồng phạm. Và ở 2 ngày xét xử trước đó, vào ngày 16 đến ngày 17 tháng 7, thì hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn 5 ngày để chờ Văn Kính Dương tìm luật sư mới, đồng thời ổn định sức khỏe cho các bị cáo Nguyễn Đức Kỳ Nam. 7 giờ 50 phút, Ngọc Miu cùng với các bị cáo được áp giải đến tòa. Và ngay sau khi bước xuống xe, thì Ngọc Miu cười rất tươi và đầy tự tin khi thấy được người thân đứng đợi. Và ngày hôm nay thì luật sư mới bào chữa cho Văn Kính Dương cũng sẽ có mặt để bào chữa cho bị cáo. Và theo bảng cáo trạng thì Vũ Hoàng Anh Ngọc, tức Ngọc Miu, 26 tuổi, bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Văn Kính Dương bị xét xử với 5 tội danh: sản xuất trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Trong khi đó, thì người tình của Dương là bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc, tức Ngọc Miu, 26 tuổi, chỉ bị truy tố về tội danh tàng trữ trái phép chất ma túy. Và trước khi bị bắt về tội sản xuất mua bán ma túy, thì Văn Kính Dương đã vượt ngục, trốn khỏi trại giam khi đang thụ án về các tội cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy. Sau đó thì Dương tiếp tục phạm các tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan và chiếm đoạt tài sản, rồi sa vào con đường sản xuất mua bán trái phép chất ma túy. 8 giờ 45 phút, hội đồng xét xử bắt đầu phiên làm việc. Thư ký phiên tòa cho biết bị cáo Văn Kính Dương đã có mời thêm 3 luật sư mới, và phía tòa án thì cũng đã chỉ định một luật sư khác bảo chữa cho Văn Kính Dương. Tuy nhiên thì bị cáo Văn Kính Dương không đồng ý luật sư mà phía tòa án chỉ định, và chỉ đồng ý với 3 luật sư mà phía gia đình bị cáo Dương mời đến để tham gia phiên tòa. Và trong số 3 luật sư mà bị cáo Dương chấp nhận bào chữa cho mình, thì có 2 luật sư đã tham gia bào chữa cho các bị cáo khác, nên nắm được toàn bộ nội dung vụ việc. 8 giờ 50 phút thì luật sư bào chữa cho bị cáo Văn Kính Dương cho biết vì 2 phiên tòa trước luật sư không tham dự, nên mong ngày hôm nay sẽ được hỏi hết những câu hỏi để làm rõ vụ án và có thể trùng với các câu hỏi trước đó. Và luật sư hỏi bị cáo Văn Kính Dương về việc giấy chứng minh thư nhân dân giả, thì Văn Kính Dương cho biết hình ảnh trong chứng minh thư là của bị cáo nhưng mà mua trên mạng. Văn Kính Dương nói rõ về mối quan hệ với Tôm, tức là Nguyễn Đức Kỳ Nam. Bị cáo chỉ tham gia bán hàng, còn sản xuất thì là của anh Nam. Bị cáo không biết công thức sản xuất này. Bị cáo tìm người giúp anh Nam, tức là bị cáo Quân và Mang, Dương trình bày trước tòa. Nói về việc chia chác sau khi mua bán xong chất ma túy, thì Dương cho biết ai có công nhiều hơn thì sẽ được hưởng phần nhiều hơn. Nhưng thực tế thì chưa có chia tiền vì bán được chưa thu lời. Còn phần chia 73 như bản cáo trạng chỉ là lời khai giả. Bị cáo đưa cho anh Nam khoảng 200 triệu đồng và bị cáo có chia ma túy cho Tú, Dương khai trước tòa. Nguyễn Đức Kỳ Nam thừa nhận mình là người điều hành sản xuất ma túy. 9 giờ 05 phút thì bị cáo Nguyễn Đức Kỳ Nam tham gia phần xét hỏi từ luật sư bào chữa của Văn Kính Dương. Nam cho biết là do trước đây không ai khai mình là Tôm nên bị cáo không nhận. Công thức sản xuất ma túy là từ tài liệu, sách vở và cả ở trên mạng. Quá trình sản xuất ma túy thì có Quân, Mang tham gia cùng với bị cáo Dương, và 2 người này là do Dương thuê theo yêu cầu từ bị cáo, Nam khai trước tòa. Nam cũng cho biết trong quá trình sản xuất ma túy, chính bị cáo là người chỉ đạo. Riêng về việc chia chác, vì chưa có lợi nhuận nên chưa chia được. Bị cáo tiếp xúc với Tú trước, tức là người cung cấp tinh dầu. 9 giờ 10 phút thì bị cáo Lê Văn Mang tham gia phần xét hỏi. Bị cáo Mang cho biết là lái xe của Dương. Bị cáo cũng nhận được 60 triệu đồng tiền lương từ Văn Kính Dương, gồm có 50 triệu tham gia vào sản xuất ma túy và 10 triệu là tiền công lái xe. Bị cáo lúc đầu không biết Tôm là ai, nhưng sau đó thì anh Tôm nói với bị cáo anh chính là Tôm, Mang khai ra. Và tiếp đến thì Quân cũng cho biết sau khi vụ giúp cho Văn Kính Dương thì Nam chính là người điều hành việc sản xuất ma túy. 9 giờ 15 phút thì một luật sư khác bào chữa cho bị cáo Văn Kính Dương, cũng là luật sư bào chữa cho Ngọc Miu, tham gia phần xét hỏi. Trước khi vào phần câu hỏi thì luật sư xin hội đồng xét xử cho phép các luật sư được tiếp xúc với các bị cáo để có những trao đổi và nắm rõ vụ việc. Hiện tại thì vẫn chưa được tiếp xúc. Và luật sư nói rằng hôm trước thì bị cáo có khai đòi dọa giết Ngọc
Vậy lý do là ở đâu? Bị cáo Dương nói rằng cho biết là vì sợ Ngọc bỏ đi nên mới đe dọa như vậy. 9 giờ 20 phút thì các luật sư bào chữa cho các bị cáo Mang, Huy, Kỳ Nam, Hương Giang, Nguyễn Bá Thành, Văn Kính Dương, Ngọc Miu lần lượt tham gia các phần xét hỏi. Và đa phần các luật sư tham gia hỏi Văn Kính Dương để làm rõ về mối liên quan với các bị cáo của mình. 10 giờ 05 phút thì bị cáo Văn Kính Dương xin được tham gia vào phần hỏi Nguyễn Đức Kỳ Nam. Hội đồng xét xử đã đồng ý để Dương hỏi Nam trực tiếp. Bị cáo Dương hỏi, anh Nam có trộn muối và ma túy để cho nó có nặng cân hơn hay không? Bị cáo Nam cho biết, thực tế thì ma túy có tạp chất và không phải 100% đều là ma túy. Phía viện kiểm sát cũng hỏi rõ hơn Kỳ Nam về vấn đề này. Vì lúc thu giữ thì có hai dạng trộn tạp chất và chưa trộn. Và Kỳ Nam cho biết do lúc thu giữ thì không có ở đó. Nhưng theo cáo trạng như thế nào thì bị cáo đồng ý với số lượng như vậy. 10 giờ 20 phút, hội đồng xét xử tuyên bố kết thúc phần hỏi và tạm nghỉ giải lao 10 phút trước khi chuyển sang phần tranh luận. 10 giờ 40 phút thì các bị cáo được áp giải vào lại phòng xử án sau thời gian nghỉ giải lao. Viện kiểm sát chuẩn bị bản công bố bản luận tội. Bị cáo Văn Kính Dương nở nụ cười rất tươi khi được áp giải quay trở lại phòng xử án. Và tên này còn giơ tay chào người thân có mặt tại phiên xử. Văn Kính Dương cùng với 4 đồng phạm bị đề nghị mức án tử hình. Ngọc Miu cao nhất là 16 năm tù. 10 giờ 40 phút thì viện kiểm sát trình bày quan điểm trên cơ sở nội dung vụ án và những diễn biến tại phiên tòa đã đủ cơ sở để xác định tội danh các bị cáo. Và tại phiên tòa thì các bị cáo có khai thêm có một số người tham gia nhưng không đưa ra được bằng chứng và cơ sở. Và trong khi hành vi phạm tội của các bị cáo đã rất rõ, hành vi của các bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội và các bị cáo nhận thức được đây là ma túy nhưng vẫn thực hiện hành vi phạm tội. Hành vi này là đặc biệt nghiêm trọng và số lượng ma túy rất lớn, trong đó thì có Dương và Nam là người cầm đầu việc mua bán và sản xuất chất ma túy. Vì vậy, viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt. Thứ nhất, bị cáo Văn Kính Dương tổng mức án là tử hình cho 5 tội: sản xuất trái phép chất ma túy tử hình, mua bán trái phép chất ma túy chung thân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ, làm giả con dấu, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức. Điều số 2 là bị cáo Nguyễn Đức Kỳ Nam là người điều chế, sửa chữa máy móc, trực tiếp tham gia và điều hành quá trình sản xuất ma túy và được Dương trả công 200 triệu đồng. Viện kiểm sát cho rằng Nam phải chịu mức án cho việc bào chế ra khối lượng ma túy 120 kg và đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Kỳ Nam chính là Tôm mức án tử hình về tội sản xuất trái phép chất ma túy. Điều số 3 là đối với bị cáo Phạm Bảo Quân là người hỗ trợ cho Nam tham gia vào việc sản xuất. Viện kiểm sát nhận định bị cáo cũng phải chịu số lượng ma túy là 120 kg sản xuất ở Thế Rắn và viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình về tội sản xuất trái phép chất ma túy đối với Phạm Bảo Quân. Thứ tư là đối với bị cáo Lê Văn Mang. Bị cáo là người được Văn Kính Dương trả công 50 triệu đồng một tháng cho việc sản xuất chất ma túy và tham gia vào quá trình sản xuất ra 120 kg ma túy, nên viện kiểm sát cũng đề nghị tuyên phạt mức án tử hình với tội sản xuất trái phép chất ma túy. Thứ năm, đối với bị cáo Nguyễn Bá Thành thì viện kiểm sát cũng giữ nguyên can điểm, đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tù chung thân về tội sản xuất trái phép chất ma túy. Bị cáo Lê Hương Giang cũng bị tuyên phạt mức án tử hình. Bị cáo Nguyễn Thu Huyền đề nghị mức án tù chung thân. Bị cáo Nguyễn Đắc Huy mức án tù chung thân. Riêng đối với bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc tức Ngọc Miu, dù hành vi phạm tội có hạn chế nhưng vẫn xác định được bị cáo phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Viện kiểm sát đề nghị mức án 15 đến 16 năm tù cho Ngọc Miu. 11 giờ 45 phút thì phiên tòa tạm nghỉ. 13 giờ 45 phút chiều cùng ngày thì hội đồng xét xử sẽ tiếp tục phần tranh luận. Và theo như lời khai trước đó của Văn Kính Dương, khoảng tháng 6 năm 2016 thì Văn Kính Dương đi chơi vũ trường tại Campuchia và quen biết với một người tên là Tôm. Cả hai cùng móc nối với nhau để cùng sản xuất ma túy là thuốc lắc, và Tôm chịu trách nhiệm cung cấp nguyên liệu, tiền chất và chỉ dẫn cách thức sản xuất. Còn Dương thì thuê địa điểm, thuê người và mua trang thiết bị và hóa chất để tổ chức sản xuất. Nguyễn Đức Kỳ Nam tự nhận mình chính là nhân vật bí ẩn tên là Tôm, là người hướng dẫn và chỉ cho Văn Kính Dương sản xuất điều chế ma túy. Tuy nhiên thì trong 2 ngày xét xử ngày 16 đến ngày 17 tháng 7 thì bị cáo Lê Văn Mang đã tiết lộ sự thật về nhân vật là Tôm
và không có ai ở đây là Tôm cả. Và Tôm chính là Nguyễn Đức Kỳ Nam, bị cáo mang khai trước tòa. Sau đó thì Nguyễn Đức Kỳ Nam và Văn Kính Dương đã một lần nữa xác định lại Tôm chính là Kỳ Nam. Và lý do các bị cáo cho lời khai là giả là bởi vì Dương muốn một mình gánh hết tội trạng. Riêng đối với Mang vì sợ hãi nên không dám thành khẩn khai báo. Với sự xuất hiện thêm tình tiết mới này thì bị cáo Dương lại liên tục giữ quyền im lặng khi được quyền xét hỏi, và sức khỏe của Kỳ Nam thì không tốt, khó thở và trở nên rất mệt mỏi, nên phiên tòa đã phải tạm hoãn tới 5 ngày. Còn đối với Vũ Hoàng Anh Ngọc thành khẩn khai báo tại phiên tòa và mong mãn mức án thấp nhất để sớm được về đoàn tụ với hai con nhỏ. Riêng đối với Ngọc Miu thì nữ bị cáo thừa nhận tội trạng và mong muốn hội đồng xét xử có thể xem xét giảm nhẹ hình phạt để bị cáo có thể nuôi hai con nhỏ 4 và 7 tuổi.